Xin chào mọi người, cuộc phiêu lưu tay trong tay của Lê và Dano đã giới thiệu với mọi người về vườn thực vật Phong Nha. Trong video này chúng ta sẽ ngược dòng sông Son để tham quan vùng đất được gọi là vương quốc của những hang động nhé. Trước tiên xin mời mọi người ngắm toàn cảnh Phong Nha Kẻ Bàng và tìm hiểu ý nghĩa của tên gọi. Phong Nha là tên của ngôi làng, Kẻ Bàng là tên của dãy núi đá vôi rộng lớn bao quanh khu vực làng Phong Nha. Từ đó có tên gọi là Phong Nha Kẻ Bàng. Vườn quốc gia trong khu vực này cũng được lấy tên là Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng và đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 2003. Vùng đất này là một sản phẩm tuyệt vời của địa chất. Đặc trưng của vườn quốc gia là các kiến tạo đá vôi với hơn 300 hang động, các sông ngầm và hệ động thực vật quý hiếm nằm trong sách đỏ của Việt Nam và sách đỏ của thế giới. Ôi tin được không? Hơn 300 hang động! Vài ngày trước khi Lê và Dano biết được điều này thì đã quá hồi hộp, đến nỗi không thể chờ đợi thêm và phải đến Quảng Bình ngay thôi. Bây giờ chúng ta hãy nhìn xuống bên dưới, cảnh đẹp đó như được thêu gấm thêu hoa bởi dòng sông Son uốn khúc ôm lấy những dãy núi xanh thắm. Vì vậy khi nói đến vẻ đẹp của động Phong Nha thì không thể nào thiếu vẻ đẹp bên ngoài hang động. Đó chính là hành trình vượt sông Son giữa các dãy núi hùng vĩ. Chúng lúc ẩn lúc hiện trong lớp sương hồng sớm mai hay lớp sương khói lam chiều. Đó là một cảnh tuyệt đẹp. Thưởng thức một ly cà phê mỗi sáng hay một ly sinh tố xoài khi chiều buông trên dòng sông Son thì phải nói là đời không còn gì để hối tiếc. Để Lê chia sẻ một chút về cách đi đến Phong Nha nhé. Bạn có thể bay thẳng từ sân bay Tân Sơn Nhất hoặc Nội Bài đến sân bay Đồng Hới, Quảng Bình. Sau đó bạn đón xe đến Phong Nha Kẻ Bàng. Hoặc là bạn bay đến Đà Nẵng rồi sau đó đón xe đến đây luôn. Lưu ý thêm một chút là nếu như bạn muốn khám phá hang Sơn Đòn thì cần phải đặt chỗ trước cả năm. Và ngoài ra thì còn phải trải qua luyện tập và kiểm tra sức khỏe. Đến với mảnh đất hiền hòa yên bình này, bạn sẽ bắt gặp dòng sông Son thơ mộng chảy uốn quanh thị trấn. Tên gọi này bắt nguồn từ đâu? Ngược dòng lịch sử, sông Son giao với sông Danh, khu vực này thường diễn ra các cuộc chiến phân chia đằng trong đằng ngoài của thời vua Lê Chúa Trịnh ở thế kỷ thứ 16. Hay hai miền Nam Bắc trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Theo một giai thoại cho rằng vào đầu thế kỷ thứ 19, trong lúc nghĩa quân Tây Sơn giao tranh với quân Nguyễn Ánh đã chạy về phía dòng sông này. Quân Tây Sơn thất thủ, máu của các tử sĩ loang ra đỏ như màu son, đỏ thắm cả dòng sông. Do vậy hình thành nên tên gọi sông Son. Và vùng đất Quảng Bình còn là nơi sinh ra một trong 7 vị tướng lừng danh thế giới. Đó chính là Đại tướng Võ Nguyên Giáp, người hùng của dân tộc Việt Nam, người đã giành chiến thắng vẻ vang ở nơi mà thực dân Pháp tự cho là pháo đài bất khả xâm phạm. Năm 2013, chúng ta đã lưu luyến, tiếc thương tiễn đưa vị tướng tài ba về nơi an nghỉ cuối cùng. Nguyện vọng của Ngài vẫn là được nằm lại trên mảnh đất Quảng Bình yêu thương. Một truyền thuyết khác là một câu chuyện tình yêu son sắt của một đôi tình nhân. Họ yêu nhau nhưng gia đình hai bên thì quá cách biệt. Cô gái được sinh ra trong gia đình phú hộ giàu có, chàng trai thì gia cảnh bần nông. Họ gặp phải sự phản đối gay gắt, vì thế cả hai đã trầm mình xuống dòng sông này để dùng cái chết chứng minh cho tình yêu bất diệt, sắc son thề nguyện của họ. Từ đó sông có tên gọi là sông Son. Dù là dòng sông lịch sử hay dòng sông trong cuộc chiến bảo vệ tình yêu thì sông Son vẫn có một điểm đặc biệt mà ít ai biết đến. Đó là dòng sông có hai màu đối lập nhau. Mùa nắng nước sông xanh ngắt, trong veo và thậm chí có thể nhìn thấy đáy sông. Không phải màu xanh biếc của mây trời, cũng không phải màu xanh thiên thanh. Lê chỉ có thể miêu tả là màu xanh thiên thần. Hãy xem video và cảm nhận nhé. Dano giải thích cho Lê ở đây có nhiều sông ngầm, nước sông có vi lượng đá vôi trong núi chảy ra tạo nên một màu xanh như vậy. Nhưng vào mùa mưa thì nước sông chuyển sang màu đỏ do trộn lẫn với bùn đất đỏ Ba Giang ở thượng nguồn đổ về, mà nước sông chuyển sang màu đỏ như son. Trong chuyến đi này, Lê và Dano may mắn được chiêm ngưỡng cả hai màu. Đây là vùng phù sa của đất đỏ Ba Giang nè. Nếu muốn khám phá động Phong Nha, bạn nên bắt đầu khoảng 8 giờ sáng và tốt nhất là lên vào mùa nắng. Bạn có thể đi theo đội nhóm hoặc là đi lẻ để ghép thuyền. Từ khoảng 10 đến 12 người là thuyền có thể khởi hành, hoặc là bạn cũng có thể thuê bao nguyên thuyền. Buổi sáng ở đây khá sương mù khi những tia nắng đầu ngày lóng lánh rọi xuống dòng sông xanh. Đó là thời khắc tuyệt đẹp. Nếu may mắn, camera của bạn sẽ chớp kịp những khoảnh khắc độc đáo. Đó là lý do Lê dành nhiều thời gian để gửi đến bạn những thông tin và kinh nghiệm của mình. Toàn bộ video và hình ảnh không qua chỉnh sửa, Lê muốn gửi đến nguyên bản để mang đến cho bạn vẻ đẹp chân thật nhất. Nếu yêu mến Lê thì hãy cho Lê một like, chia sẻ để Lê có thêm động lực ra video kế tiếp nhé.
giờ chúng ta sẽ chiêm ngưỡng tác phẩm nghệ thuật của tự nhiên. Dòng sông sẽ dẫn bạn đến động Phong Nha, một trong những hang động đáng ngạc nhiên nhất thế giới. Động Phong Nha không chỉ được biết đến là một hang động mà còn là một kiệt tác của thiên nhiên được tạo ra qua hàng trăm năm. Cảnh quan đặc biệt của cửa hang cùng với sự kết hợp giữa ánh sáng và bóng tối, giữa sự tĩnh lặng và huyền bí tạo nên một không gian đầy mê hoặc khi bạn tận mắt khám phá. Khi bước vào hang động, bạn sẽ không khỏi ngạc nhiên trước sự tuyệt vời của các khối thạch nhũ độc đáo. Các khối thạch nhũ này được sinh ra từ dưới đẩy lên hoặc được kết thành từ hàng tỷ giọt nước chứa khoáng chất từ trên nhỏ xuống. Chúng được hình thành trong hàng vạn năm, triệu năm. Chúng có rất nhiều màu sắc tùy thuộc vào loại khoáng chất tương ứng. Có một điều hết sức lưu ý là đừng chạm tay vào thạch nhũ chỉ vì một chút vô tình khi chiêm ngưỡng hay niềm tin cầu nguyện từ các khối thạch nhũ có hình dáng như Đức Phật, Đức Quan Thế Âm, nàng tiên cá. Mà chúng ta vô tình chạm tay vào thạch nhũ thì thạch nhũ sẽ chết. Đâu đó bạn sẽ thấy vài khối thạch nhũ bị chai đen nếu chúng gần với tầm tay. Lê cũng rất thích, nhưng mà nghĩ đến hàng triệu năm hình thành nên Lê đã cố gắng tém lại, không chạm vào chúng. Ngoài ra cũng vì có thanh tra Đan Hồ đi bên cạnh mà. Càng đi sâu vào hang động dần trở thành một bức tranh nghệ thuật rạng ngời, làm cho mọi người phải ngỡ ngàng trước sự vĩ đại của thiên nhiên. Hãy xem kiệt tác của tự nhiên dưới khuếch màu ánh sáng. Ngoài ra, động Phong Nha còn lưu truyền một câu chuyện về nàng tiên cá. Dân gian kể rằng có một nàng tiên cá xinh đẹp sống ẩn mình trong hang động này. Dù đi bộ đường dài mấy ngày liên tục, Lê bị đau cơ, nhưng mà nghe nói có nàng tiên cá nên Lê vẫn cố gắng đi bộ để được chiêm ngưỡng. Sau khi cầu nguyện thì Lê còn vuốt vuốt mặt mình để chờ được xinh đẹp hơn. Người ta nói vẽ hổ khó nhất là vẽ thần thái của hổ. Vùng đất trong lành sạch đẹp này phải có bí quyết nào đó để giữ gìn chứ. Lê và Đan Hồ băng qua nhiều làng mạc, nhiều nhà thờ đã thấy một cảnh tượng đặc biệt. Đó là hàng trăm người dân bơi thuyền vớt rong dưới dòng sông. Nếu bơi thuyền dạo chơi hay câu cá là bình thường, Lê hỏi người địa phương ở đây thì được biết là chiều nào người dân trong làng cũng bơi thuyền vớt rong để làm trong sạch nước sông. Và lượng rong thu được thay vì bỏ đi một cách lãng phí, người dân tận dụng để nuôi cá trắm. Đó là lý do cá trắm ở đây được nuôi organic nhất. Nếu đến đây thì đừng bỏ lỡ cơ hội thưởng thức các món ăn từ cá trắm nhé. Mỗi thuyền từ 2 đến 3 người khoan thai vớt rong mỗi khi chiều buông xuống. Nhìn từ xa xa, cả khúc sông lao động với những thuyền đầy ắp rong xanh, đó là một hình ảnh tuyệt đẹp. Cả một khúc sông được trong vắt, không một cọng cỏ có thể thấy được đáy sông, phần nào là nhờ vào sự vất vả, miệt mài của các cô chú, anh chị. Lê nghĩ ngoài tranh cấy lúa của miền Bắc, tranh chân trần trên cát của miền Trung, tranh thuyền ghe Nam Bộ, thì cũng nên có một bức tranh vớt rong bảo vệ môi trường như thế này. Phong Nha vẫn luôn là một trong những địa danh thu hút rất nhiều sự quan tâm của du khách trong nước và quốc tế. Một vùng đất xinh đẹp với cảnh quan làm say đắm lòng người. Hành trình ngược dòng sông Son để chiêm ngưỡng kiệt tác tự nhiên của Lê và Đan Hồ hy vọng sẽ mang đến cho mọi người một bức tranh thú vị. Cảm ơn đã xem video của Lê. Nếu thích hãy bấm like, chia sẻ và đăng ký kênh để xem video kế tiếp. Bye bye!